Cho em hỏi, bé em bị sốt co giật rồi, giờ mà sốt khoảng 38 độ rưỡi thì nên cho uống thuốc liền không bác? Tôi là bác sĩ Dr. Minions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu. Và đây là hành trình, bạn hỏi, tôi trả lời. Câu trả lời đơn giản là có. Một khi bé đã từng sốt cao co giật thì không nên để bé sốt cao nữa, vì khả năng cao bé sẽ bị co giật trả lại. Tuy nhiên, một khi bé bị co giật, các phụ huynh thường rất hoảng loạn, sợ hãi, không biết phải làm gì. Tại sao trẻ sốt cao lại co giật? Nó có nguy hiểm không? Cần làm gì và không được làm gì? Đã uống thuốc mà không hạ sốt thì sao? Có cần đưa bé lên bệnh viện không? Vì vậy, tôi không muốn chỉ đơn giản trả lời có hay không, mà nếu anh chị thật sự quan tâm đến sức khỏe bé nhà mình, chỉ vài phút thôi, tôi sẽ giúp anh chị bình tĩnh xử trí đúng trước cơn co giật sốt cao của các bé. Tại sao trẻ bị co giật khi sốt cao? Trẻ ở tuổi nào dễ bị? Lớn lên có hết được không? Các nhà khoa học vẫn chưa lý giải được hết tất cả cơ chế của sốt cao co giật ở trẻ. Tuy nhiên, có 3 cơ chế được cho là liên quan nhất, gồm: 1. Sốt làm tăng nhiệt độ trung ương cơ thể, khiến các neuron dễ kích thích hơn bình thường. 2. Sốt làm tăng thông khí, dễ gây giảm CO2 trong máu, kiềm hô hấp và cuối cùng khiến neuron dễ kích thích hơn. 3. Sốt làm tăng các cytokine, dẫn đến tăng các thụ thể dẫn truyền thần kinh. Co giật do sốt cao thường thấy ở trẻ từ 6 tháng đến 5 tuổi, tức là khi trẻ lớn lên, co giật do sốt cao đơn thuần sẽ không còn nữa, vì lúc này hệ thống thần kinh đã trưởng thành tốt rồi, không còn dễ bị kích thích nữa. Tại sao có trẻ hay bị sốt cao co giật, có trẻ ít hoặc không bị? Các yếu tố nguy cơ dễ dẫn đến sốt cao co giật gồm: do di truyền, độ tuổi từ 6 tháng đến 5 tuổi, nhưng thường gặp nhất là ở trẻ 12 đến 18 tháng. Sốt cao và tăng nhanh đột ngột. Sau sốt virus hay sau tiêm phòng, vì nó làm kích thích hệ miễn dịch, nhưng tỷ lệ thấp và lợi ích tiêm phòng cao hơn rất nhiều nên hãy cho trẻ tiêm phòng đầy đủ. Khi trẻ sốt cao, cần chú ý điều gì? 2 điều anh chị cần chú ý là: 1. Trẻ có bệnh nặng trong người. Chính căn bệnh này gây sốt và nó sẽ rất nguy hiểm nếu cha mẹ không chú ý mà chỉ lo hạ sốt. 2. Sốt cao quá sẽ gây co giật cho trẻ. Co giật này là đơn thuần do sốt thôi, hay trẻ có bệnh khác như động kinh, viêm não, màng não. Thông thường, cơn co giật không ảnh hưởng đến tính mạng. Tuy nhiên, phụ huynh khi gặp con mình co giật sẽ rất hoảng loạn, làm ra những điều sai mà sau này phải hối hận. Vậy khi lần đầu trẻ co giật vì sốt, có thể còn các nguyên nhân nguy hiểm chưa phát hiện được, thì anh chị nên đưa trẻ đi viện khám ngay. Còn nếu trẻ đã từng có vài lần sốt co giật, sau đó hạ sốt trẻ vẫn bình thường, thì mới để theo dõi tiếp. Vậy, có dấu hiệu nào đơn giản giúp các bậc phụ huynh nhận ra sớm con mình co giật đơn thuần thôi hay là thật sự nặng? Hãy chú ý các dấu hiệu sau. 1. Co giật đơn thuần, kéo dài ít hơn 15 phút, cơn co giật toàn thân và không ái phát trong 24 giờ. Sau cơn giật, trẻ chơi vui vẻ bình thường. 2. Co giật nguy hiểm thì kéo dài trên 15 phút, co giật khu trú ở một phần chân, tay chẳng hạn, và co giật tái phát nhiều lần trong 24 giờ. Xử trí gì khi bé đã có tiền căn co giật trước đó, lần này lại sốt? Điều quan trọng là cần đo nhiệt độ, hạ sốt sớm khi bắt đầu sốt, chứ đừng đợi sốt cao mới hạ sốt, vì bé có tiền căn co giật trước đó rồi. Khi trẻ co giật, cần bình tĩnh, dùng thuốc hạ sốt nhét hậu môn, cởi bớt quần áo, chườm ấm cho bé. Vì vậy, trong tủ thuốc gia đình cần dự trữ sẵn viên đạn hạ sốt đường hậu môn, để sẵn trong tủ lạnh cho cứng mới nhét được. Các điều cần tránh: không chọc tay, không lấy khăn ướt cho vào mồm bé, vì sợ bé cắn lưỡi. Tỷ lệ này cực kỳ thấp, trong khi chính động tác đưa tay vào lại làm kẹt lưỡi, dễ khiến trẻ bị cắn phải hay làm bé khó thở. Hay cái khăn ướt đó có thể làm bé sặc vào đường thở, không thở được. Tóm lại, xử trí khi bé co giật sốt cao, cần hạ sốt và bình tĩnh hạ sốt nhét đích, cởi bớt quần áo, chườm ấm, để bé nằm im rồi đưa bé đến viện tìm nguyên nhân nếu có các dấu hiệu nguy hiểm.